lại hút, lại hút thuốc rồi. Không. À, biết rồi đấy, mày lại quên nhau chưa nói một lời mày gì. Tỏ tình tỏi bên nhau. Anh cứ đi. À. Công nghiệp
mời mùng 2 tháng 9 kinh tế sân chơi. Môi cười hay những lúc vu vơ hơn ghen. Em sẽ nhớ mãi mãi đến lúc bên anh, dù cách xa trong tim hoài mong. Chờ thấy bạn hát xin chưa? Tình yêu em trao anh khiến anh thay đổi, để bình minh trong anh thương giấc nhớ em. Viết lên bao câu chuyện mà hai ta vẫn luôn nguyện cầu. Rồi bao đêm thầm mong thầm mơ về em biết không, anh đang suy tư. Cuộc đời em chẳng cần đâu những điều quá xa, chỉ cần em hiểu anh và biết rằng anh mãi mãi yêu em mà thôi. Thì trong em anh là điều gì nhá, dạy cho em ngàn câu ca và thương yêu đó, dạy cho em tia nắng ấm cùng bao cơn gió, dạy cho em niềm đam mê tuyệt vời, và anh muốn nắm lấy trong giấc mơ. Mọi âu lo hãy quên đi vì em ở đó, là chiếc mong mong bên anh dìu bước em đi. Ở trên con đường dài có hai chúng ta, trên con đường dài có năm chúng ta. Cái bài mới trắng quá. Đứa nào cũng kêu chỉ thích bạn gái tóc ngắn thôi. Nói em không nghe quay gì. Em đi quay mỗi bạn gái tóc ngắn thì chẳng thích bạn gái tóc ngắn hả? Chờ sấy mơ. Anh nói gì thì quay đứa khác đi đi. Tôi bảo cậu cho cái bài gì mà mình bằng tay kia. Cái bài mà 20 con áo này. Bạn kia, cái bài bằng tay kia. Đừng như tấm ra nữa. Đừng như tấm ra đi. Trong đó những điều quá xa. Chỉ còn em yêu anh. Anh đã bảo em. Có rồi. Cho em ngàn câu ca và thương yêu đó. Oh,